Chào các bạn, trên tay mình đây là cái chiếc Nokia 3210 4G và đây là cái chiếc Nokia 2200 4G, hai cái chiếc điện thoại cục gạch mới của Nokia mà nhận được rất nhiều quan tâm của các bạn. Đầu tiên đó là hai chiếc cục gạch nhưng mà có thể xem YouTube được và các bạn có thể lướt Face hay lướt web được. Và hôm trước thì mình đã nhận được hơn 1.000 tin nhắn các bạn nhắn khi mà mình lên cái video chia sẻ hai sản phẩm này, thì mình rất cảm ơn cái sự ủng hộ của các bạn. Trong đó rất nhiều bạn hỏi giá cũng như là hỏi muốn mua sản phẩm, thì các bạn, mình nghĩ là các bạn ngỡ mình là shop bán hàng, các bạn muốn mua ủng hộ khi mà mình lên video. Tuy nhiên thì mình có một cái tin vui chia sẻ với các bạn là sau cái đợt cháy hàng trên toàn các hệ thống lớn thì hai cái sản phẩm này đã quay trở lại và các bạn có thể mua trên các hệ thống lớn. Còn hai cái chiếc máy này thì mình đã bỏ tiền túi ra mình mua, mình quay chia sẻ thông tin kiến thức công nghệ với các bạn thôi, mình không có bán hàng. Đó. Rồi mình nói về giá thì cái chiếc đây là cái chiếc Nokia 2200 4G có mức giá là 990.000 đồng. Còn đây là cái chiếc Nokia 3210 có mức giá là 1.590.000 đồng. Chiếc máy này thì nó có camera sau, còn chiếc này thì không có camera sau. Còn những cái sản phẩm nào mà mình có gắn cái giỏ hàng trong video thì hy vọng là các bạn sẽ ủng hộ mình. Còn hai cái sản phẩm này mình không có gắn link, tại vì trên TikTok Shop thì mình không thấy có những cái hệ thống lớn bán trên này, cho nên mình không có gắn. Tại vì bất kỳ một sản phẩm nào mình muốn gắn link thì mình phải tìm hiểu cái nơi bán đó, mình biết, mình tin tưởng được mình mới gắn. Còn hai sản phẩm này thì bây giờ đây đã có hàng trên các hệ thống lớn, thì anh em có thể đặt mua online trên web của họ hoặc ghé cửa hàng để các bạn trải nghiệm và các bạn mua nhé. Cảm ơn các bạn và hy vọng là tất cả những sản phẩm khác cũng được các bạn ủng hộ. Cảm ơn các bạn.